Mời quý vị và các bạn cùng đến với sới vật Yên Phụ, Yên Phong, Bắc Ninh để theo dõi trận thi đấu vật nam nữ. Trận thi đấu vật nam nữ có thể nói là trận đấu hay nhất 2024 của 24 giờ Sport. Xin giới thiệu keo vật trên sới. Đây là keo vật nữ thách đấu nam. Bên tay phải trọng tài chính là Đô Thanh Hương sân Bắc Ninh nhớ. Bên tay trái trọng tài chính là Đô Tuấn Anh sân Hà Nội chi đâu. Đi bài hai Đô nghe hiệu lệnh có bài phát Đô Tuấn Anh phát trận đấu vào Đô Tuấn Anh nam làm giải mình bắt vào cặp ấy không được cho thấy thi đấu nữa đâu. Như vậy là trọng tài đã nhắc nhở Đô Tuấn Anh. Như vậy là trận Đô Tuấn Anh của Hà Nội đã thay trang phục. Ando vào giữa sới tiếp tục. Trận đấu kịch tính và nóng bỏng ngay từ những giây đầu tiên. Đô Thanh Hương là một nữ đô xinh đẹp và rất nổi tiếng ở các sân sới và đội làng. Xin giới thiệu để quý vị một pha bốc một của Thanh Hương. Thanh Hương cần phải bốc cả cái chân kia nữa. Đô Thanh Hương muốn dễ dàng đánh bại được Tuấn Anh của Hà Nội thì Đô Thanh Hương cần phải khống chế cả cái liên tục là những pha solo. Vừa rồi là một đòn đánh gà mái săn mồi của Đô Thanh Hương. Nếu như không ngoài sới thì Đô Tuấn Anh đã bị bại trận ở tình huống vừa rồi. Thanh Hương làm gì đây? Cẩn bật thật bộ nỏ thân của Đô Tuấn Anh. Đô Thanh Hương đánh đòn ra đòn rất bạo, rất nhanh. Một nữ đô xinh đẹp. Hai đô của chúng ta thi đấu rất kịch tính. Nữ đô xinh đẹp mang đai đỏ là Thanh Hương của Bắc Ninh và chàng trai mang đai vàng là Đô Tuấn Anh của Hà Nội. Xin giới thiệu để quý vị các bạn được nắm được rõ hơn. Cả hai đô của chúng ta liên tục thi đấu rất nóng bỏng. Lưu ý với nữ đô Thanh Hương là thể lệ thi đấu của hội vật Yên Phụ đô nam ở trong trận đấu này không nóng khố nên một pha bốc một không được. Thanh Hương thi đấu rực lửa. Nữ đô Thanh Hương cần phải có những sự khống chế nhất định trong đòn đánh của mình. Cẩn thận bộ nỏ thần của Đô Tuấn Anh. Liên tục là những pha solo ở phần Myanmar tam giác vàng. Như vậy là hai đô tạm nghỉ trong giây lát. Chúng ta có thể thấy được là như vậy là hiệp thi đấu thứ hai bắt đầu. Hiệp thi đấu thứ hai này thì trọng tài thảm đã được đổi trọng tài thảm. Trận đấu tiếp tục. Đúng là có nam có nữ mới lên xuân, có xôi có thịt mới lên phần. Một câu Việt ngữ rất hay. Rất nhanh. Quay sới. Trận đấu tiếp tục. Vừa rồi thì Đô Tuấn Anh đã úp mặt vào sông quê. Một đòn đánh táo bạo và rất khôn ngoan. Thanh Hương như vậy là Tuấn Anh đang làm gì đây? Thanh Hương đang loay hoay ở khu vực đường biên giới. Phải túm cả cái chân kia nữa. Đô Thanh Hương luôn có những đòn đánh táo bạo và không ngại ngần va chạm. Tiếp tục làm gì đây? Thanh Hương đang lắng ngoắng ở khu vực tam giác vàng.
Đội Thanh Hương lưu ý. Như vậy là Thanh Hương ấn đầu Tuấn Anh vào lửa rồi. Một đòn đánh rất hay, một đòn bó chó của Thanh Hương. Như vậy chúng ta xem một hành động rất phản cảm của trọng tài Sới Vật Yên Phụ. Một bác cao niên, có thể nói là cao niên. Chúng ta cùng xem lại pha làm trận này của chúng tôi. Một đòn đánh cực kỳ đẹp mắt, một pha bó chó của Thanh Hương, người đẹp Thanh Hương của Bắc Linh. Thanh Hương đã thực hiện một pha bó chó rất hiểm hóc và đánh bại Đô Vật Tuấn Anh của Hà Nội. Cùng xem lại một hành động rất phản cảm của trọng tài Sới Vật Yên Phụ Bắc Ninh. Tôi chưa từng thấy một pha xử lý nào trên các sới vật trên toàn quốc. Mặc dù là một sới vật, một thể lệ thi đấu hội làng, rất bức xúc. Bác trọng tài này rất bức xúc và đã mày tao với Đô Vật Tuấn Anh của Hà Nội. Một hành động phản cảm và rất vô văn hóa. Trọng tài Thảm có thể chất quyền thi đấu của Đô Tuấn Anh và hủy bỏ kết quả của trận đấu này, nhưng không thể có những hành xử thiếu văn hóa như vậy. Một bức xúc, một phản ứng rất thái quá của vị trọng tài điều khiển trận đấu này. Chúng tôi kịch liệt lên án một hành động thiếu tôn trọng vận động viên của bác trọng tài người Yên Phụ, Sới Vật Yên Phụ này. Dù sai dù đúng như thế nào đấy thì một lễ hội vật lớn như lễ hội vật Yên Phụ cũng phải có một thể lệ thi đấu nhất định. Không có một cái sới vật nào trên toàn quốc dù là nhỏ lớn, chúng ta cũng đều phải đối xử công bằng và văn minh, lịch sự, có văn hóa. Và đây là một lễ hội đấu vật thể thao. Chúng ta thấy sự trầm lặng và rất không vui của hai đô thi đấu ở trận đấu này. Chúng tôi ghi hình trực tiếp 24 giờ Sport có mặt trực tiếp tại sới vật Yên Phụ. Có rất nhiều điều để nói và đây là một hành động phi văn hóa, nhưng không phải là phi vật thể. Một hành động cực kỳ đáng lên án với tất cả các sân sới vật hội làng của chúng ta hiện nay. Một phong tục văn hóa có từ nghìn đời các xưa và không nên hành xử với thái độ thiếu lịch sự như vậy. Và cũng mong ban tổ chức lễ hội Yên Phụ sẽ có những sự rút kinh nghiệm cho lễ hội những năm tiếp theo. Và đến đây thì 24 giờ Sport xin dừng video tại đây. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video của 24 giờ Sport và một lần nữa xin được chào tạm biệt quý vị và các bạn. Lại có 200.000 đồng để thưởng cho đôi nữ. Thấy đôi nữ đánh hay quá, con đôi nữ lại ở đứng dưới thôi để 4 năm đồng học lại có 200.000 đồng để tặng cho đôi nữ.